Chắc là bộ phạt muốn chuột cho đất nhưng mà mình học thì hai nó chưa cặp nó bây giờ đi cần bị thò lên đi của nhau sai đó. thấy à? Không có nhiều màu sữa đâu. Đây là cái cầu. Hao ý kiều. Cảm ơn để mua nhà mà hấp. Hấp cái tiết. Người ta thấy bọc Salmon đặc hiệu cho đấy. Trời nghĩ là nàng tặng làm sao? Pasta, bắt qua pasta. Bắt lại. Yummy, yummy. Tỏi vì này. Kêu dễ chân là sao nữa? Không có biết ở sao? Nhà này sao cho ít bằng chắc vậy? Mẹ là khá xa. Nó nghe món Việt Nam. Sao đi lấy ít bằng chắc? Đâu? Bà bằng không? Thấy đấy nhầm tí nào? Mình từng có nhầm thôi. Ồ, nhầm tắt. Tắt được chém đấy. Ở pan mỏng. Hai master đấy hiểu. Hai đấy. Ai lên nhà lớp đi không? Vậy á, tập hồi gì? Đó vẽ đi hô tiết à. Vẫn ở gì? Đợi ôn là I need big bowl of soup more.